một cái tên biến mất khỏi tấm poster. Chào mừng quý vị đến với Hồ sơ bi kịch. Ngày 31 tháng 3 năm 2026, bộ phim cổ trang kỳ ảo Ngọc Lĩnh Kỳ Tích chính thức công bố lịch phát sóng. Mọi thứ nhìn qua tưởng như rất bình thường. Một tấm poster được tung ra. Dàn diễn viên được sắp xếp ngay ngắn. Tên từng người xuất hiện rõ ràng. Nhưng có một cái tên đã biến mất. Phạm Thế Kỳ. Điều kỳ lạ nằm ở chỗ, khi khán giả mở trailer ra, Phạm Thế Kỳ vẫn còn ở đó. Cảnh quay của anh vẫn còn. Lời thoại của anh vẫn còn. Nhân vật Tư Linh Tử do anh đóng vẫn xuất hiện. Không bị cắt. Không bị thay mặt. Không bị xóa khỏi hình ảnh. Chỉ có tên của anh bị lấy ra khỏi danh sách diễn viên. Một người vẫn tồn tại trong bộ phim, nhưng lại không còn tồn tại trên tấm poster. Timeline không thể chối bỏ. Sau khi lớp vỏ bề mặt bị bóc ra, điều cần làm tiếp theo là dựng lại toàn bộ dòng thời gian. Bởi trong bất kỳ vụ việc nào, timeline luôn là thứ không thể nói dối. Tháng 4 năm 2025, Ngọc Lĩnh Kỳ Tích chính thức công bố đóng máy. Danh sách diễn viên được đăng tải rõ ràng. Trong đó, Phạm Thế Kỳ được ghi nhận với vai diễn đặc biệt, nhân vật Tư Linh Tử. Đây không phải vai chính, nhưng cũng không phải vai có thể bỏ qua. Mọi thứ diễn ra đúng quy trình của một dự án phim bình thường. Sau khi đóng máy, bộ phim bước vào giai đoạn hậu kỳ. Nếu không có gì thay đổi, nó sẽ được phát hành theo đúng kế hoạch. Nhưng rồi một biến cố xuất hiện. Phạm Thế Kỳ bị kéo vào những tranh cãi liên quan đến Vu Mông Lung. Một vụ việc mà cho đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có một lời giải thích chính thức nào đủ sức thuyết phục công chúng. Từ thời điểm đó, Ngọc Lĩnh Kỳ Tích không còn là một dự án giải trí đơn thuần. Nó trở thành một điểm nhạy cảm. Một bộ phim đứng giữa áp lực dư luận. Một sản phẩm có liên kết gián tiếp với một cái tên mà nhiều người muốn tránh nhắc đến. Một việc hoàn toàn có thể làm. Khi timeline đã rõ ràng, câu hỏi tiếp theo không còn là đã xảy ra chuyện gì, mà là họ đã có thể làm gì. Trong ngành công nghiệp điện ảnh, việc chỉnh sửa hậu kỳ không còn là điều xa lạ. Một nhân vật có thể bị thay thế. Một gương mặt có thể bị xóa đi. Một vai diễn có thể được quay lại hoàn toàn. Những việc này không chỉ khả thi, mà đã từng xảy ra nhiều lần. Có những bộ phim đã thay toàn bộ diễn viên chỉ trong thời gian rất ngắn. Có những dự án phải quay lại gần như toàn bộ để loại bỏ một cá nhân khỏi sản phẩm cuối cùng. Công nghệ hiện tại cho phép điều đó. Và quan trọng hơn, các nhà sản xuất sẵn sàng làm điều đó nếu họ thực sự muốn cắt đứt hoàn toàn. Điều đó có nghĩa là gì? Nếu Ngọc Lĩnh Kỳ Tích muốn xóa Phạm Thế Kỳ khỏi bộ phim, họ hoàn toàn có thể làm được. Không có rào cản kỹ thuật. Không có lý do bất khả thi. Không có chuyện không kịp. Chỉ có hai khả năng. Một là họ không muốn. Hai là họ không dám. Bởi nếu thật sự muốn loại bỏ, cách duy nhất hợp lý là xóa sạch. Nhưng họ không làm vậy. Nếu dư luận trở nên tiêu cực, họ có thể nói rằng họ đã điều chỉnh truyền thông. Nếu tình hình lắng xuống, họ vẫn còn nguyên cảnh quay để khai thác. Một chiến lược quen thuộc trong một hệ thống đã quá quen với việc xử lý khủng hoảng. Nhưng chính chiến lược này lại để lộ ra một chi tiết quan trọng. Họ đang cố giữ lại thứ gì đó. Và đồng thời, họ cũng đang cố tránh né một thứ gì đó khác. Câu hỏi bây giờ không còn nằm ở Phạm Thế Kỳ, mà nằm ở điều khiến họ không dám xóa hoàn toàn. Ba lớp sự thật bị che giấu. Khi một quyết định không rõ ràng xuất hiện, điều cần làm không phải là đoán, mà là bóc tách. Và trong trường hợp này, quyết định xóa tên nhưng giữ lại cảnh quay không phải là một hành động đơn lẻ. Nó là kết quả của nhiều lớp tính toán chồng lên nhau. Lớp thứ nhất, cắt liên hệ trên bề mặt. Việc xóa tên Phạm Thế Kỳ khỏi danh sách diễn viên là một tín hiệu rõ ràng gửi ra bên ngoài, rằng đoàn phim không còn muốn gắn tên mình với anh, không còn muốn chịu trách nhiệm truyền thông liên quan đến anh. Đây là cách nhanh nhất để tạo khoảng cách. Không cần giải thích, không cần đối thoại, chỉ cần xóa đi sự hiện diện trên giấy tờ. Và đối với phần lớn khán giả, điều đó đủ để tạo ra một cảm giác rằng mối liên hệ đã bị cắt đứt. Nhưng đó chỉ là lớp bề mặt. Lớp thứ hai, giữ lại giá trị bên trong. Cảnh quay vẫn còn, nhân vật vẫn tồn tại. Nghĩa là toàn bộ chi phí sản xuất liên quan đến Phạm Thế Kỳ không bị lãng phí. Không cần quay lại. Bộ phim vẫn giữ nguyên cấu trúc ban đầu. Vẫn giữ nguyên dòng chảy câu chuyện. Vẫn có thể phát hành đúng kế hoạch. Đây là cách giữ lại lợi nhuận. Giữ lại hiệu quả đầu tư.
Hai lớp này kết hợp lại tạo ra một trạng thái mà nhiều người gọi là an toàn. Nhưng thực tế đó là một trạng thái né tránh. Bởi vì còn một lớp thứ ba. Và đây mới là lớp quan trọng nhất. Thứ mà họ không chạm vào, không nhắc đến, và cũng không dám xóa bỏ hoàn toàn. Đó là mối liên hệ với Vu Mông Lung. Một cái tên mà cho đến hiện tại vẫn chưa có một lời giải thích chính thức đủ rõ ràng. Một vụ việc mà dư luận vẫn liên tục đặt câu hỏi. Một áp lực tồn tại âm thầm nhưng không biến mất. Điều mà đoàn phim lo ngại không phải là Phạm Thế Kỳ, mà là cái bóng phía sau anh. Một cái bóng có thể khiến bất kỳ sản phẩm nào liên quan cũng trở nên nhạy cảm. Nếu họ xóa hoàn toàn Phạm Thế Kỳ khỏi bộ phim, điều đó sẽ gửi đi một tín hiệu rất mạnh. Rằng có vấn đề đủ lớn để buộc họ phải làm vậy. Rằng mối liên hệ đó không thể được giữ lại dưới bất kỳ hình thức nào. Nhưng họ không làm. Họ chỉ xóa một nửa. Và chính sự một nửa này lại tiết lộ điều quan trọng nhất. Họ không muốn đối mặt, nhưng cũng không thể làm như chưa từng tồn tại. Khi sự im lặng không còn hiệu quả. Sau khi quyết định được đưa ra, phản ứng của dư luận không diễn ra theo cách mà nhiều người đã quen thuộc. Thông thường, trong những vụ việc liên quan đến nghệ sĩ, một quy trình gần như luôn lặp lại. Bước đầu tiên, truyền thông chính thống giữ im lặng. Bước thứ hai, các nền tảng bắt đầu hạn chế nội dung liên quan. Bước thứ ba, các đối tác thương mại đồng loạt tuyên bố cắt đứt hợp tác. Sau đó, chủ đề dần bị đẩy xuống. Biến mất khỏi bảng tìm kiếm. Biến mất khỏi dòng thời gian. Và cuối cùng biến mất khỏi trí nhớ của công chúng. Mọi thứ lắng xuống. Nhưng trong trường hợp của Vu Mông Lung, điều đó đã không xảy ra. Tên của anh gần như biến mất khỏi các kênh chính thức. Nhưng trong cộng đồng người xem, nó vẫn tồn tại. Việc Ngọc Lĩnh Kỳ Tích công bố lịch phát sóng không chỉ là một thông báo. Nó vô tình trở thành một điểm kích hoạt. Một cơ hội mới để những người theo dõi vụ việc tiếp tục nhắc lại cùng một câu hỏi. Điều này khiến quyết định xóa tên nhưng giữ lại cảnh quay không còn là một trường hợp riêng lẻ. Nó phản ánh một cơ chế đã được sử dụng nhiều lần. Câu hỏi không thể khép lại. Trong trường hợp này, Phạm Thế Kỳ không hoàn toàn bị xóa, nhưng cũng không còn được công nhận. Một trạng thái tồn tại nửa vời. Một nhân vật có mặt trong hình ảnh, nhưng không tồn tại trong danh sách. Và phía sau trạng thái đó là một cái tên khác. Vu Mông Lung. Một người không còn có thể tự lên tiếng. Một vụ việc chưa có câu trả lời khiến công chúng thỏa mãn. Một khoảng trống vẫn đang tồn tại. Khi một hệ thống chọn cách im lặng, họ kỳ vọng thời gian sẽ làm phần còn lại. Những bình luận vẫn xuất hiện. Những câu hỏi vẫn được lặp lại. Những chữ ký vẫn tiếp tục tăng lên trên các nền tảng quốc tế. Không phải vì họ có câu trả lời, mà vì họ không chấp nhận việc không có câu trả lời. Nếu bạn muốn theo dõi thêm những hồ sơ chưa có lời giải, những câu chuyện mà sự thật chưa được nói hết, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những hồ sơ tiếp theo.